Đàm Tùng Vận và bộ sưu tập Người tình màn ảnh, toàn nhan sắc cực đỉnh. Cẩm Tâm Tượng Ngọc đang là một trong những bộ phim Hoa ngữ có lượt xem nhiều nhất hiện nay. Trong đó, ngoài những tình tiết đấu đá kịch tính, hấp dẫn, tôi còn đặc biệt chú ý đến vai nữ chính của Đàm Tùng Vận. Dù chênh lệch đến cả chục tuổi, song cô vẫn được khen ngợi đẹp, đôi khi sánh vai cùng Mỹ Nam, không tuổi, Trung Hán Lương. Nhân dịp này, Mây Sinh cũng ngồi điểm lại những bộ phim ăn khách nhất của Đàm Tùng Vận, và rồi chợt nhận ra rằng, dàn bạn trai màn ảnh của cô hầu hết toàn là những Mỹ Nam được xếp vào hàng cực phẩm của làng giải trí Hoa ngữ. Dù mối tình màn ảnh với Trung Hán Lương còn chưa kết thúc, Đàm Tùng Vận đã vội khai máy một bộ phim mới có tên Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám. Lần này, cô sẽ hợp tác cùng Bad Boy, Lâm Canh Tân, người từng được bình chọn là tân tứ đại tiểu sinh của Showbiz. Mây Sinh nhận thấy, ở những bức hình trong lễ khai máy hôm 21 tháng 3 vừa qua, Lâm Canh Tân so với thời đóng Sở Kiều Truyện cùng Triệu Lệ Dĩnh có phần tăng cân. Song, vẻ đẹp nam tính và đôi mắt một mí đặc trưng của anh vẫn có sức hút cực lớn. Yêu thích Đàm Tùng Vận là vậy, nhưng chưa bao giờ Mây Sinh thôi không ghen tị với nữ diễn viên, bởi trung bình mỗi năm, cô sẽ thu hoạch chừng 1-2 cực phẩm nhan sắc. Riêng năm 2020, cô liền lúc hợp tác với ba cái tên là Tống Uy Long, Trương Tân Thành trong Lấy Danh Nghĩa Người Nhà và Nhậm Gia Luân trong Cẩm Y Chi Hạ. Tống Uy Long thì không phải nói nhiều, ở thời điểm hiện tại, tuy mãi chưa vươn lên được hàng tiểu sinh nhưng anh lại có nhan sắc mà bao cô gái mê mẩn. Ngoài gương mặt sắc nét, đôi mắt biết nói, anh còn sở hữu chiều cao nổi bật 1m85. Trương Tân Thành lại trái ngược với anh lớn, Tống Uy Long, nam diễn viên ghi điểm trong lòng khán giả nhờ vẻ ngoài lãng tử, gương mặt hoàn hảo nhưng lại toát lên sự thân thiện, ấm áp. Ở những tập mà Lăng Tiêu, Tống Uy Long chưa ngỏ lời với Lý Tiêm Tiêm, Đàm Tùng Vận, Mây Sinh và không ít khán giả đã đẩy thuyền, nhiệt tình cho anh bé. Trong bộ phim cổ trang Để Đời của Đàm Tùng Vận là Cẩm Y Chi Hạ, cô nàng lại hợp tác với nam thần vạn người mê Nhậm Gia Luân. Không sở hữu chiều cao nổi bật như một số bạn trai cũ của nàng Kim Hạ, song ngôi sao họ Nhậm lại sở hữu gương mặt điển trai, mang chút gì đó cổ điển, rất thích hợp để đóng cổ trang. Nhờ diễn xuất ăn ý mà cặp đôi Nhất Hạ phu phụ đã cống hiến cho khán giả vô số cảnh quay siêu tình tứ. Nhắc đến Người tình màn ảnh của Đàm Tùng Vận, không thể bỏ quên cái tên Lưu Hạo Nhiên. Mỹ Nam sinh năm 1997 từng hợp tác với nữ diễn viên trong bộ phim Điều Tuyệt Vời Nhất của Chúng Ta, đảm nhiệm vai Dư Hoài. Lưu Hạo Nhiên sở hữu một vẻ đẹp rất khác biệt, với gương mặt thư sinh, đôi mắt híp cùng chiếc răng khểnh duyên dáng. Nhờ diễn xuất ăn ý nên đến nay, Cảnh Dư Hoài vẫn là một trong những cặp đôi huyền thoại của thể loại phim thanh xuân học đường. Năm 2017, Đàm Tùng Vận từng hợp tác với Khương Triều và khuấy đảo màn ảnh Hoa ngữ với bộ phim Mùa Hè của Hồ Ly. Khi đó, cô và vai nữ thiết kế Lê Yên Thư, tài năng nhưng tính tình lầy lội, còn Mỹ Nam họ Khương đảm nhận vai Tổng Giám đốc Cố Thừa Trạch. Nam diễn viên gây thương nhớ khi sở hữu chiều cao 1m80, gương mặt góc cạnh cùng, khí chất soái ca, hệt như hình tượng tổng tài trong các câu chuyện ngôn tình. Nếu như Đàm Tùng Vận được mệnh danh là nữ thần thanh xuân, thì Hùng Tử Kỳ chính là một trong những nam thần thanh xuân, nức tiếng showbiz một thời. Nam diễn viên, đốn tim, fan nữ nhờ chiều cao nổi bật 1m88 cùng gương mặt baby, mãi không chịu lớn, bộ đôi thanh xuân từng có cơ hội đóng chung trong tác phẩm Từng Đóa Bọt Sóng vào năm 2011. Điểm ra mới thấy, Đàm Tùng Vận đúng là toàn đóng cặp với những thế hệ cực phẩm nhan sắc của làng giải trí Hoa ngữ. Rõ là cô sở hữu chiều cao khiêm tốn, song vẫn khiến không ít ngôi sao nữ phải ngước nhìn. Tin 02, Đàm Tùng Vận, Cảnh Điềm và dàn mỹ nhân đang gây bão màn ảnh showbiz. Hiện tại, Tiểu Vũ Khứ Linh và mọi người đang được chiêu đãi bằng hàng loạt dự án phim hot. Từ Cẩm Tâm Tượng Ngọc,
Tư Đằng cho đến Thiếu tướng Quân thú cưng của tôi đều có nội dung hấp dẫn và gây bão trong tháng 3 này. Một, Cảnh Điềm. Đầu tiên là siêu phẩm mới chiếu đã hot Tư Đằng. Thực tế, ban đầu Khứ Linh không kỳ vọng vào phim vì Cảnh Điềm nổi tiếng là sao nữ có diễn xuất không tốt. Tuy nhiên, Kinh Thành Tứ Mỹ lại chứng minh được cô ấy chỉ thiếu vai diễn phù hợp để tỏa sáng và chiếm trọn trái tim mọi người mà thôi. Hóa thân thành bán yêu Tư Đằng với vẻ đẹp cổ điển, Cảnh Điềm đã lăng xê thành công cho những bộ sườn xám đài các, kiêu sa cùng kiểu lông mày lá liễu. Dù diễn xuất chỉ dừng lại ở mức tròn vai, nhưng xét về tổng thể, người đẹp này vẫn khiến chúng ta phải hài lòng và mãn nhãn. 2. Đàm Tùng Vận. So với Tư Đằng, Cẩm Tâm Tượng Ngọc được chúng ta kỳ vọng nhiều hơn. Có sự góp mặt của Đàm Tùng Vận và Trung Hán Lương, nội dung lại xoay quanh đề tài gia đấu hấp dẫn. Đây là tác phẩm giải trí rất tốt cho mọi người khi rảnh rỗi. Trong bộ phim này, Đàm Tùng Vận hóa thân thành thứ nữ La Thập Nhất Nương. Cô thông minh nhưng phải che giấu tài năng và làm vợ kế cho người ta. Mô típ nhân vật không quá mới nhưng Đàm Tùng Vận lại thổi luồng gió mới cho vai diễn nhờ khuôn mặt trẻ con cùng diễn xuất linh động. Kết hợp với trang phục kín đáo, trang nhã của thời nhà Minh, Đàm Tùng Vận trông dịu dàng, trong trẻo hơn hẳn. 3. Tô Tiểu Hà. Mới lên sóng vài tập thì hàng loạt dự án hot khác nối nhau ra mắt. Thiếu tướng Quân thú cưng của tôi vừa tạo được chút danh tiếng đã bị vùi dập, thê thảm. Tuy nhiên, Khứ Linh vẫn kịp ấn tượng với nữ chính Tô Tiểu Hà do Điền Hy Vi thủ vai. Xét về tổng thể, vai Tô Tiểu Hà không quá mới lạ vì có tính cách ngọt ngào, hoạt bát và tinh quái giống hệt những bộ phim web drama khác. Ngoại hình của Điền Hy Vi cũng không quá xinh đẹp, nổi trội. Tuy nhiên, nhờ nội dung Thiếu tướng Quân thú cưng của tôi quá đáng yêu mà nữ chính cũng được lòng khán giả trẻ. 4. Ngô Tuyên Nghi. Dù Đấu La Đại Lục đã chiếu xong từ lâu nhưng sức hút của tác phẩm này vẫn chưa hề có dấu hiệu sụt giảm, thậm chí liên tiếp lọt top phim hot nhất tuần. Ngoài Tiêu Chiến, Ngô Tuyên Nghi cũng nhận được tình cảm của rất nhiều mọt phim truyền hình. Đây được coi là khởi đầu thành công cho nữ thần tượng trẻ khi lấn sân sang mảng diễn xuất. Trong phim, Ngô Tuyên Nghi vào vai Tiểu Vũ có tính cách đáng yêu, hơi bá đạo và thích đánh nhau. Diễn xuất còn non nớt và nhiều khuyết điểm nhưng ưu thế của cựu thành viên Hỏa Tiễn thiếu nữ 101 là ngoại hình trẻ trung, linh động rất hợp vai. 5. Tống Giật. Khứ Linh vốn đã có thiện cảm với Tống Giật từ ngày xưa, khi cô tham gia Kẻ Ngụy Trang hay Khánh Dư Niên. Đến khi cô nàng hóa thân thành Tô Đàn Nhi trong Ở Rể thì lại càng thích hơn. Có thể nói, Tống Giật rất xứng đáng với danh hiệu nữ thần nhan sắc cổ trang của màn ảnh Hoa ngữ. Tô Đàn Nhi của Tống Giật là cô gái có ngoại hình tiểu thư, tính cách dịu dàng nhưng khi gặp khó khăn lại rất cương nghị, mạnh mẽ và dũng cảm. Ấy vậy mà đôi lúc cô lại rất ngây ngô khờ khạo. Bằng tài nhập vai xuất sắc, Tống Giật đã mang đến cho khán giả một Tô Đàn Nhi hoàn hảo nhưng lại rất gần gũi. Kết hợp với ngoại hình xinh đẹp, đừng hỏi tại sao lượng fan qua đường của mỹ nhân Ở Rể lại tăng nhanh đến như vậy. 6. Trác Giá. Trong các bộ phim đam mỹ, vai nữ thường bị khán giả ném đá, la ó vì dám chen chân vào mối quan hệ của hai nam chính. Tuy nhiên, Cố Tương của Sơn Hà Lệnh lại là trường hợp ngoại lệ. Thậm chí, nhờ vai diễn này mà gương mặt trẻ Châu Dã cũng được lòng khán giả xem phim hơn. Mang tiếng là bánh bèo trong phim đam mỹ nhưng Cố Tương không hề có những hành động phá hoại Chu Tử Thư và Ôn Khách Hành. Ngược lại, cô còn đốn tim mọi người vì vẻ thông minh, linh động và đôi lúc có chút kiêu ngạo của mình.